Có bạn bảo không biết vẽ nếp gấp quần áo. Hướng dẫn vẽ nếp gấp đây rồi. Nếp gấp đại khái chia thành vải lớn và vải nhỏ. Như hình minh họa, vải nhỏ thường là những chỗ như tay áo. Nếp gấp là bề mặt vải lồi lõm, bản chất là sự thay đổi đậm nhạt, nên thường mặt nhận sáng của nếp gấp sẽ sáng, rồi chuyển sang mặt xám và mặt tối. Chiếc áo này chắc là ánh sáng đỉnh, vì vậy nếp gấp phía trên sáng phía dưới. Nếp gấp trên tấm vải lớn thì dài, số lượng khá ít. Tôi vẽ nếp gấp của tấm vải lớn thường dùng đường đôi để chỉ hướng. Nếp gấp ở khớp thường dày và ngắn. Có thể áp dụng công thức ngay, trông giống như dấu phẩy nhưng là phiên bản đuôi kéo dài. Dùng quần áo của mình để minh họa. Trước tiên chọn vùng và tô màu nền. Sau đó dùng cọ phun để phun hiệu ứng chuyển màu. Hướng chuyển màu từ phía nào cũng được tùy ý, sẽ có hiệu ứng khác nhau. Như thường lệ xác định nguồn sáng, vẫn lấy nguồn sáng từ trên bên phải như thường. Khoanh vùng các mảnh vải lớn nhỏ trên bộ quần áo này cho mọi người. Rồi có thể bắt đầu vẽ. Bộ quần áo này có một nửa được nhét vào trong quần, nên có xu hướng hơi lệch sang trái. Phần áo bên trái được gấp nhẹ, vì vậy phần gấp đó không bắt sáng. Đây là hướng nếp gấp cơ bản. Khi tinh chỉnh dùng màu đậm hơn, viền màu phía nếp gấp tập trung. Không biết vẽ, cứ áp dụng công thức nhạt đậm này. Phần bóng đổ cuối cùng có thể dùng màu đậm viền thêm một đường. Áo ngoài cũng cùng một cách thức như vậy. Nếp nhăn ở cánh tay cũng khá dài. Nếp gấp nhỏ cũng vậy, nhạt. Sau đó xem điểm kéo của nếp gấp nằm ở, rồi kéo dài ra. Hình dạng thường là kiểu móc câu nhỏ thế này. Nhớ là quần áo có màu phần rìa nên xám hơn một chút, thường là vùng tối. Rồi chồng lên trên nền màu nhạt. Dùng màu có độ bão hòa cao hơn là được. Hướng dẫn hôm nay đến đây thôi. Thông báo quà fan sẽ đăng trong nhóm fan ở trang chủ. Bạn nào thích thì tham gia nhé.